Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu đến các bạn một mẫu sản phẩm mới nhất thuộc về dòng Sword of Chogokin mà tôi vừa sở hữu được. Và đây là cái logo rất quen thuộc của Sword of Chogokin. Và mẫu sản phẩm này là GX77, tức là mẫu sản phẩm thứ 77 của dòng Sword of Chogokin. Đây là mẫu Gypsy Danger. Và các bạn biết nó xuất hiện ở trong phim nào không? Nó xuất hiện ở trong phim Pacific Rim, và phim này cái tựa tiếng Việt là Vành Đai Thái Bình Dương. Đây là một bộ phim được phát hành vào năm 2013. Nội dung của phim cũng đơn giản thôi, đó là trận chiến giữa các robot khổng lồ và các quái thú. Nội dung của nó là vào một ngày đẹp trời nào đó, bỗng dưng xuất hiện những cái lũ quái vật khổng lồ, và bọn quái vật khổng lồ này được gọi là Kaiju. Chúng chui lên từ một cái lỗ ở Thái Bình Dương, ở một khu vực nào đó ở Thái Bình Dương, và cái lỗ hổng này chính là một cái dạng như là cái cổng dịch chuyển tức thời từ một nơi nào đó dịch chuyển tới trái đất này, và chúng xâm chiếm thôn tính trái đất này. Và con người đã tạo ra những cỗ máy khổng lồ mang hình dáng người để chiến đấu với những con quái vật khổng lồ Kaiju. Những cỗ máy này gọi chung là Jaeger. Sau nhiều biến cố, chỉ còn sót lại 3-4 mẫu Jaeger mà thôi, và Jaeger này là chính ở trong phim. Nó có tên là Gypsy Danger. Và các bạn hãy nghe lời tôi, nếu như chưa xem phim thì hãy xem phim đi, cực kỳ hay các bạn à. Và thật sự mà nói, khi thấy cái dòng Sword of Chogokin ra cái mẫu sản phẩm này thì tôi rất là bất ngờ. Tôi không nghĩ rằng cái mẫu này nó lại nằm ở trong cái dòng Sword of Chogokin các bạn à. Và đây là mặt sau của hộp. Giá của nó là bao nhiêu tiền tôi quên rồi, 20 mấy ngàn tôi quên rồi. Nhưng về đây ship thuế này nọ các kiểu thì tầm 6 triệu 2, 6 triệu 3 gì đó. Do tôi mua một lần nhiều món cho nên tôi cũng không nhớ rõ cụ thể cái giá tiền của từng mẫu sản phẩm là bao nhiêu. Không dông dài nữa, tôi sẽ mở ra để xem bên trong nó có những gì nha các bạn. Nghe lời tôi, xem phim đi, phim rất là hay các bạn ạ. Một khay đầu tiên, khay thứ hai. Khay đầu tiên trước nha. Khay đầu tiên là chứa những cái bàn tay thay thế của nó. Đây, một cặp, hai cặp bàn tay. Và phần vũ khí của nó là cái kiếm. Nó bung ra từ trong cái bàn tay. Tuy nhiên ở trong phim thì nó bung ra được, còn đồ chơi thì do giới hạn của đồ chơi cho nên nó không thể nào tự bung ra được như trong phim, mà chúng ta phải gắn chi tiết rời vào. Và trong phim có một cảnh là nó cầm cái con tàu để nó đánh với con Kaiju ở Hồng Kông đó các bạn. Và đây cũng có một con tàu luôn. Rồi chúng ta để qua một bên nhé. Còn đây là cái standby của chúng ta. Đơn giản thôi, không có gì là cầu kỳ phức tạp cả. Và đây là hướng dẫn sử dụng. Các bạn ơi, phải nói rằng Bandai nó cực kỳ keo kiệt. Với các mẫu Sword of Chogokin khác thì nó có tặng kèm cho chúng ta một cái cuốn hình màu này nọ, thông tin về mẫu sản phẩm. Tuy nhiên cái mẫu sản phẩm này thì nó không có cái cuốn hướng dẫn màu các bạn à. Chỉ là những cái tờ trắng đen như thế này mà thôi. Rồi hết rồi đó, để qua một bên. Và bây giờ là những việc chính của chúng ta. Rất là nặng các bạn à. Mở ra. Đây, nó sẽ được quấn ni lông như thế này để hạn chế chóc chảy sơn trong quá trình vận chuyển. Và tôi sẽ lấy cái mẫu sản phẩm ra, để qua một bên nhé. Và có pin nè. Theo như những mẫu Sword of Chogokin mà tôi sở hữu được 5-6 mẫu đến giờ thì chưa có mẫu nào là có pin cả các bạn ạ. Và đây là mẫu Sword of Chogokin đầu tiên mà tôi sở hữu có pin. Tôi không biết có mẫu nào có pin nữa hay không, tôi không dám khẳng định nha. Tôi chỉ nói đây là mẫu đầu tiên mà tôi sở hữu được có pin mà thôi. 3, 2, 6, 7 viên pin. 3 cục ở cái người của nó và 2 cục ở bên hai tay của nó. Còn đây là những cái mảnh giáp. Đây là cái dụng cụ hỗ trợ để tháo ráp pin và các mảnh giáp của nó để thể hiện cái khả năng bung giáp ra như ở trong phim. Và đây là hai cái khẩu súng plasma của Gypsy Danger. 2 khẩu trái và phải. Cái phần tay của nó là như thế, và nó không thể nào tự chuyển hóa thành được cái khẩu súng plasma như ở trong phim các bạn ạ. Trong phim nó ảo quá, nó bung ra thành một cái khẩu súng, và đồ chơi của chúng ta thì không thể nào thể hiện được như thế. Cho nên Bandai đã cho kèm theo 2 cái khẩu plasma rời, và nếu cần thì chúng ta sẽ tháo cái phần tay ra, cẳng tay ra
để mà chúng ta gắn cái phần plasma này vào. Cầm trên tay rất là nặng, rất là chắc, và màu sắc sơn nó sơn cũng rất là đẹp các bạn à. Những cái mảng màu của nó sơn không lem lút một chút nào, và nó sẽ có cái tông màu xanh đậm, xanh nhạt, màu xám, màu đỏ, màu trắng, nó xen lẫn với nhau và nó sơn không lem, và có cả những chi tiết nhỏ nhỏ như thế này nữa. Và những cái con số ở trên cái cầu vai của nó bị chày xước nè, không phải là do chúng ta làm chày mà là Bandai cố tình sơn cái hiệu ứng như thế. Những chi tiết rất nhỏ ở trên người của nó được sơn hoàn hảo. Và có bạn inbox nói chuyện với tôi rằng đáng tiếc rằng cái mẫu sản phẩm này nó không có đèn toàn thân. Ồ dạ, rất là khó các bạn à. Vì khi các bạn xem phim đó, các bạn sẽ thấy được rằng nó có đèn rất là nhiều ở trên thân của nó, và nó rất là nhỏ so với cái độ lớn của cái cơ thể. Và khi cái mẫu sản phẩm này như thế này thì làm sao chúng ta có thể thiết kế những cái dàn đèn ở trên người đó chạy khắp cái người nó được. Rất là khó các bạn à, không thể đâu. Nếu như chúng ta muốn có đèn full toàn thân thì chúng ta chỉ có trông chờ vào cái mẫu sản phẩm DX Shop mà thôi. Còn Sword Chogokin đến ngày hôm nay nó có đèn ở một vài nơi như thế này thì tôi thấy là khá hiếm rồi. Và chi tiết die cast nó sơn như thế này rồi thì cũng khó phân biệt được chỗ nào là die cast, chỗ nào là nhựa. Nhưng theo tôi nghĩ, chi tiết die cast của nó phần lớn sẽ là cái khung xương của nó, còn phần giáp này chỉ là nhựa thôi các bạn à. Nhựa được sơn theo cái kiểu kim loại, nó không lóng lánh, nó không có bóng bẩy kim loại, nhưng mà nó là dạng mờ của sắt thép siêu hợp kim đó các bạn. Nhìn nó rất là giống như là kim loại nhưng thực sự không phải. Kim loại của nó là những cái phần này nè các bạn, những phần bên trong nè, cho nên cũng khó sờ đến được, cho nên khó phân biệt được chỗ nào là kim loại, chỗ nào là nhựa sơn. Nhưng tôi cầm trên tay thì tôi có cảm giác cái phần trọng tâm của nó, cái phần nặng nhất của nó là cái phần háng nè các bạn, và cái phần đùi của nó có vẻ như nó nặng nhất là ở chỗ đó. Bây giờ tôi sẽ gắn các mảnh giáp vào cái phần lưng của nó cho hoàn chỉnh hơn nha. Đây, gắn vào và gắn vào. Rồi tiếp đến, như vậy là xong rồi. Còn đây là bàn tay thay thế của nó. Đây là bàn tay dạng xòe nè các bạn, và đây là bàn tay dạng khi cầm nắm cái con tàu. Bây giờ tôi sẽ thử thay cái bàn tay cho các bạn xem nha. Thay thì cũng đơn giản thôi, không có gì khó khăn cả. Ta chỉ cần nắm giật ra như thế này và gắn vào. Xong rồi. Nó sẽ có một cái khớp ở đây, chúng ta sẽ thoải mái xoay lên xoay xuống. Và ở trên ngực của nó sẽ có một cái thiết kế rất là hay. Đó là khi chúng ta đưa tay lên thì cái phần này nó sẽ chạy vào chạy ra. Các bạn hãy xem kỹ lại nha. Thấy không? Đưa tay lên thì nó sẽ chạy vào chạy ra như thế này. Để mỗi sản phẩm qua một bên để chúng ta tìm hiểu tới cái phần vũ khí của nó nha. Và đây là vũ khí của Gypsy Danger. Đây là cái phần mà khi nó bung ở trong tay ra là ở một cái dạng roi, và nó sẽ siết lại, nó sẽ ra cái dạng kiếm như thế này. Đáng tiếc rằng Bandai không làm một phần vũ khí có thể xếp lại được. Có lẽ là do nó nhỏ quá cho nên Bandai đã làm hai phần như thế này để cho nó chắc chắn hơn. Hai bên hai kiếm. Và đây là con tàu chở hàng, và nó vô tình trở thành một cái vũ khí bất đắc dĩ của Gypsy Danger. Tuy rằng chỉ là một phần vũ khí phụ thôi, nhưng nó thể hiện cũng khá là chi tiết các bạn ạ. Có phao, có chân vịt, có chi tiết này nọ, hàng rào này nọ, ống khói, và có cả cái vết bị móp do Gypsy Danger nắm vào. Trong phim là nó nắm vào đây nè các bạn, cho nên nó bị móp như thế này. Bây giờ tôi sẽ thay cái bàn tay để cho nó cầm nắm cái con tàu như ở trong phim nha các bạn. Tháo ra và gắn vào. Và tiếp đến thì chúng ta chỉ để cái con tàu vào thôi. Tôi cảm giác được rằng nó chỉ là cầm hờ thôi các bạn à, chứ không có chắc chắn. Và thay luôn cái bàn tay này, để cái bàn tay này vào. Và bây giờ tôi sẽ tạo thử cái tư thế nó cầm con tàu bằng hai tay. Wow,
khá là ngầu các bạn à. Cầm con tàu làm vũ khí. Khi mà chúng ta coi trong phim đó các bạn, cái cảnh này nó cầm cái con tàu này, nó quất vào người của con Kaiju. Nhìn một cái cảm giác cực kỳ đã các bạn à, rất là hoành tráng. Và tiếp đến tôi sẽ gắn cái phần lưỡi dao này vào tay của nó nha. Hai bên tay là như nhau thôi, cho nên tôi chỉ thể hiện một bên là các bạn sẽ hiểu. Ở cái phần giáp tay này, mở nó ra, mở trượt nó kéo xuống như thế này thì nó sẽ hở ra và chúng ta sẽ thấy được cái chi tiết ở bên trong của nó. Ở đây, ngay phần cổ tay của nó sẽ có một cái lỗ hình chữ nhật như thế này. Và ta sẽ gắn cái lưỡi dao vào. Đấy, như thế là xong rồi. Và đây là cái lúc mà lưỡi dao của nó còn là ở dạng roi đó các bạn. Và nếu như chúng ta không thích thì chúng ta tháo ra. Và khi dạng roi nó rút lại thì nó sẽ thành cái lưỡi dao như thế này. Và tiếp tục ta gắn vào phần tay của nó thôi. Đấy, thế là thành lưỡi dao rồi. Và cái tay bên đây, cái thao tác cũng như thế mà thôi, không có gì khác biệt cả. Cho nên tôi chỉ làm một tay nhé các bạn. Và đây là cái standby của chúng ta. Sẽ để vào. Và nó sẽ có cái tên Sword of Chogokin Gypsy Danger. Và chúng ta chỉ việc để vào theo cái hướng dẫn sử dụng của nó mà thôi. Như thế là xong. Có cái bay này thì sẽ giúp cho cái mẫu sản phẩm của chúng ta đứng vững hơn. Tuy nhiên cái bay này nó khá là đơn sắc. Nếu như nó sơn những cái sọc vàng đen ở mấy cái chi tiết này thì sẽ ok hơn, sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Chỉ có một màu đen thui như thế này thôi thì không được đẹp mắt cho lắm. Và bây giờ tôi sẽ thử cái tính năng ánh sáng của nó. Các bạn hãy theo dõi nhé. Thì để kích hoạt cái ánh sáng của nó, ta phải mở cái nắp lưng này ra. Và ở đây sẽ là cái khay đựng pin của nó. Chúng ta sẽ dùng tua vít mở ra và để 3 viên pin ở bên trong. Sau đó ta sẽ mở cái công tắc này lên. Mở công tắc lên thì đèn nó sẽ sáng. Các bạn thấy không? Đậy cái nắp pin nó lại. Có người bạn hỏi tôi rằng khi mà chúng ta đậy cái nắp lại, nó có dễ rớt hay không? Vì xem cái clip review trên mạng thấy nó rất dễ bung ra. Tôi xin thưa rằng không có dễ bung đâu các bạn à. Có lẽ người đó khi thao tác nhấn nhẹ vào nó chưa có đúng khớp cho nên nó rất dễ bung. Còn khi mà chúng ta nhấn đúng khớp rồi, đấy là nó sẽ cứng ngắc, khó bị bung ra lắm các bạn à. Có dễ bị bung chăng là những cái phần này nè. Trong cái quá trình thao tác thì nó sẽ tuột ra. Nếu như chúng ta không tùy chỉnh nó lại vị trí thích hợp thì nó cạ vào, nó sẽ rất dễ bị bung chỗ đó mà thôi. Và đây là đèn của chúng ta. Nó sẽ có đèn mắt, đèn ở đây và đèn ngực. Bây giờ tôi sẽ tắt đèn để các bạn xem cho rõ cái ánh đèn của nó nha. Tiểu thuyết tắt đèn của Ngô Tức Tố xin bắt đầu. Đấy, rất là sáng. Và đáng tiếc là nó không cho mình cái tính năng âm thanh nữa. Nếu mà có tính năng âm thanh vào thì nó sẽ sinh động hơn. Cái nắp công tắc của nó nằm đằng sau lưng. Và khi chúng ta đẩy cái nắp lại rồi, nếu như chúng ta muốn tắt, muốn mở thì sẽ như thế nào? Sẽ rất khó khăn phải không? Không có khó khăn đâu các bạn à. Nếu như chúng ta muốn tắt, muốn mở thì chúng ta chỉ việc nhấn cái chi tiết trước ngực này. Đây, thấy không? Chúng ta nhấn như thế này là nó sẽ đổi màu. Đó, nó đổi màu như thế. Chúng ta để ở một thời gian nhất định thì nó sẽ tự động nó tắt mà thôi các bạn à. Hay là chỗ đó, cái công tắc nó không làm ở bên ngoài là để đạt cái tính thẩm mỹ cao. Nó có cái nắp pin đậy lại thì nó sẽ đẹp hơn. Còn nếu như có công tắc ở ngoài thì nhìn cái mẫu sản phẩm nó sẽ bị thô các bạn à. Ngoài tính năng đèn ở trên thân con này, chúng ta còn có đèn ở khẩu súng plasma của nó nữa. Đây các bạn, đây là súng plasma. Ở trong phim thì cái cánh tay của nó sẽ chuyển ra thành cái khẩu súng như thế này. Tuy nhiên trong phim nó rất là ảo và toy của chúng ta thì không thể nào làm được như thế. Cho nên Bandai tặng kèm cho chúng ta thêm một cái chi tiết như thế này để thay thế gắn vào. Và chúng ta sẽ mở cái phần nắp này ra. Và mở phần nắp này ra, ở đây sẽ có một cái nắp, ta sẽ vặn ốc ra. Chúng ta sẽ bỏ 2 viên pin vào. Sau đó kéo cái chi tiết này ra. Đây các bạn thấy đang không có đèn. Và chúng ta kéo chi tiết này ra thì đèn nó sẽ sáng lên như thế này. Và nếu như không muốn đèn sáng nữa thì tắt. Cách làm này rất là hay các bạn ạ. Không cần có cái công tắc ở trên cái mẫu này
nó sẽ làm cho cái mẫu này mất đi cái vẻ đẹp. Mà cái công tắc của nó là một dạng chi tiết của cái cây súng luôn. Tuy nhiên cái phần nắp này rất là dễ bị bung rớt ra ngoài khi chúng ta thao tác action này nọ. Và bây giờ tôi sẽ tháo cái cánh tay kia ra để gắn cái phần súng plasma này vào. Các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Lỡ tay rồi, lỡ tay đặt lên cái ngực nó và nó sáng đèn lên. Ở đây nè các bạn, nó sẽ có một cái khớp và chúng ta chỉ cần trượt ra thôi là được. Ngay cái chỗ này nó sẽ có hai cái khe rãnh hai bên. Và ở trên cái phần cẳng tay này nó sẽ có hai điểm nhô ra như thế này. Hai cái điểm này sẽ kẹp vào cái khe rãnh và đồng thời hai cái điểm này cũng là cái khớp action của nó. Để co lên co xuống, các bạn hãy xem tôi xoay nè. Nhìn vị trí nè, xoay lên. Thấy không? Cẳng tay là như vậy thì cái phần súng plasma cũng như thế thôi. Và bây giờ tôi sẽ để cái vị trí canh và trượt vào. Đấy, xong rồi. Các bạn thấy không? Rất là dễ bị bung rớt ra, rất là bực bội các bạn à. Thiết kế chỗ này không hiểu làm sao nữa. Nó rớt ra thì mình gắn vào thôi, nhưng mà nó rớt rất nhiều, nó tạo một cái sự bực bội cho mình. Đấy, cánh tay đã được thay bằng cái khẩu súng plasma rồi. Đó là tất cả những chi tiết phụ tùng kèm theo một sản phẩm này tôi đã giới thiệu đến các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về cái biên độ cử động của một sản phẩm này nha các bạn. Trước tiên hết là cái khớp cổ của nó. Ngước lên được như đây, cúi xuống không được nhiều, chỉ là một kiểu thôi, chỉ là một vị trí thôi. Và xoay qua trái, xoay qua phải nó cũng bị giới hạn các bạn à. Do nó bị vướng cái phần cổ này nè, nó bị giới hạn lắm, không được nhiều đâu. Phần khớp tay của nó bị vướng cái phần cầu vai này, cho nên cái phần tay của nó đưa lên khá ít các bạn à, không có nhiều. Và nó có một cái ống thể hiện cái chi tiết ở bên trong nè. Khi chúng ta đưa tay lên xuống thì nó đưa ra nó rất là hay các bạn à. Nhưng đáng tiếc là không đưa lên được cao quá, chỉ được nhiêu đó thôi. Tiếp tục là cái phần này xoay thoải mái. Khớp khuỷu tay của nó co lên được tới đây thì cũng rất là ok. Và cổ tay của nó xoay rất thoải mái, biên độ cử động cũng rất là tốt các bạn ạ. Và tiếp đến là cái phần người của nó. Cúi xuống nó cũng bị giới hạn, không được nhiều, cúi xuống một chút thôi. Khớp hông của nó xoay qua xoay lại cũng trong một phạm vi nhất định, nhưng mà khớp nó khá là cứng. Tiếp tục là khớp háng của nó. Đá chân lên, đá lên được như vậy thì cũng rất là ok rồi, do nó không có vướng phải cái phần giáp hông các bạn ạ. Và khớp gối gập xuống. Và khi mà chúng ta bẻ cái phần chân này xuống đó các bạn, biên độ cử động của nó rất là cao rồi. Và khi chúng ta bẻ nó xuống thì nó sẽ lòi cái piston ra, cái piston của nó nè. Và ở đây nữa, tôi sẽ co lại để các bạn thấy nó trượt ra trượt vô nha. Đây, trước tiên là cái phần trên này, tôi sẽ co lại thì cái phần piston của nó sẽ đẩy nè, các bạn thấy không? Đó, nó sẽ đẩy cái phần này lên xuống và cái phần này nó sẽ lòi cái piston ra. Và cái phần ở dưới đây tôi để cho chân nó đã duỗi thẳng ra thì piston của nó sẽ trượt vào bên trong. Khá là hay, khá là chi tiết ở cái sự thể hiện này. Bây giờ tôi sẽ để cái chân nó xuống lại và dang nó ra. Nó bị vướng giáp cho nên chỉ dang ra được tới đây thôi. Cái phần khớp của nó, khớp háng của nó chắc chắn là bằng kim loại rồi, cho nên khi mà chúng ta bâu thế này nọ cũng rất là yên tâm, không sợ gãy. Mặc dù nó hơi bị cứng, chúng ta hơi bị trùng tay một chút, nhưng mà cứ yên tâm là nó sẽ rất là khó gãy. Và tiếp đến là phần bàn chân của nó, khớp cổ chân. Khi chúng ta bẻ cái phần chân ra phía sau thì cái phần giáp này nó sẽ trượt, các bạn thấy không? Và cái phần bàn chân nó sẽ có cái mũi như thế này, nó sẽ có một cái khớp ở ngay cái mũi chân. Và ở đây cũng vậy. Nhưng mà tôi thấy cái phần khớp này nó khá là vô dụng, nó không có giữ cái nhiệm vụ gì nhiều, mà nó còn làm cho cái mẫu của chúng ta khi đứng sẽ rất là dễ bị mất cái thăng bằng đó các bạn. Cho nên bỏ luôn ở chỗ này cũng được, bỏ cái khớp ở chỗ này cũng được, không có quan trọng. Và đây là cái mặt sau của Gypsy Danger. Nó thể hiện rất là nhiều cái piston, chi tiết cơ khí này nọ, rồi piston ở ngay mấy cái khớp khuỷu tay này nọ, ở ngay
cái khớp háng ở đằng sau của nó cũng có piston được thể hiện. Rất là nhiều chi tiết cơ khí, nhìn nó khá là đã mắt. Và sơn rất là đẹp, không có bị lem luốc các bạn à. Và phần lưng của nó, cái phần cánh nè, chúng ta có thể vẽ ra như thế này. Và cái phần này có thể xoay, và tôi cũng chẳng hiểu xoay để làm gì. Chắc để xoay nó né cái phần tay ra, cho cái phần tay nó tăng thêm cái biên độ cử động của nó. Và xếp vào. Theo cái đánh giá cá nhân của tôi, đối với một mẫu sản phẩm không hợp thể thì cái khả năng action của mẫu sản phẩm này là không được tốt cho lắm. Vì đối với những cái mẫu sản phẩm như Super Robot Chogokin, Mazinger chẳng hạn, khi nó không có khả năng lắp ráp được như cái mẫu gác tay của Super Sentai thì cái biên độ cử động của nó rất là cao, rất là tốt. Nhưng đối với cái mẫu sản phẩm này nó không được tốt cho lắm, nó bị hạn chế ở nhiều chỗ, như những gì các bạn đã thấy từ nãy đến giờ. Rồi, chỉ như thế thôi. Và bây giờ tôi sẽ tạo một vài tư thế action của nó, các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Và bây giờ là nhận xét của tôi về mẫu sản phẩm này. Về màu sắc, về tạo hình thì rất là đẹp. Màu sắc của nó, mặc dù các phần giáp chỉ là nhựa thôi, nhưng nó sơn theo cái kiểu mờ của kim loại, mờ của siêu hợp kim, cho nên nhìn nó rất là cứng cáp và rất là đẹp. Các chi tiết được sơn ở bên trên như những con số, những cái sọc màu trắng màu đỏ không bị lem, những cái sọc màu vàng này nọ, hay là những cái màu vàng gold của piston cực kỳ đẹp, không lem chút nào cả. Chi tiết thể hiện rất là đẹp, rất là cơ khí. Nói chung về cái ngoại hình của một sản phẩm này thì tôi không thể nào chê được vào đâu. Bên cạnh đó, nó là cái mẫu sản phẩm đầu tiên mà tôi có được của dòng Sword of Chogokin có hệ thống đèn. Mặc dù đèn ít thôi, không có nhiều, nhưng mà có thì nó vẫn hay. Và cái chi tiết die-cast cũng khá là nhiều. Cầm cái một sản phẩm trên tay thì nó rất là nặng, rất là bất ngờ đó các bạn. Tuy nhiên, cái sự phân bố die-cast thì tôi cũng không rõ cho lắm, do cái phần giáp của nó là nhựa và die-cast có lẽ là nằm ở bên trong, cái phần cấu trúc xương của nó nằm ở bên trong, cho nên tôi không có biết được cái phần nào là die-cast, biết được rõ ràng đó các bạn, chỉ là phỏng đoán mà thôi. Như là cái phần khớp háng này nọ là die-cast, ngoài ra thì giáp của nó chỉ là nhựa, không có kim loại, không có die-cast. Đó là tất cả những ưu điểm có trên mẫu sản phẩm này mà tôi cảm nhận được. Và bây giờ là khuyết điểm của nó. Theo như cảm nhận và kinh nghiệm của tôi, khuyết điểm của mẫu sản phẩm này, một khuyết điểm duy nhất thôi, đó chính là cái khả năng action của nó. Nếu như ở những mẫu sản phẩm không có khả năng kết hợp, tức là những mẫu sản phẩm đơn lẻ dạng như thế này, thì cái khả năng action của những mẫu sản phẩm dạng như vậy nó sẽ có biên độ cử động rất là cao. Tuy nhiên, biên độ cử động của mẫu sản phẩm này không được tốt cho lắm. Tôi nói rằng không được tốt so với những mẫu sản phẩm tương tự như thế, chứ không phải là nó tệ so với các mẫu gác tay, các mẫu hợp thể nha các bạn. Đó là cái khuyết điểm duy nhất của một sản phẩm này. Còn ngoài ra, nó vẫn có cái khuyết điểm đến từ những cái phụ kiện đi kèm của nó. Đây, khuyết điểm của nó nằm ở đây. Đây là một cây súng plasma được chuyển từ cái phần cánh tay của nó, và chi tiết của nó rất dễ bị bung rớt ra ngoài. Đây, cái phần này và cả cái phần này nữa các bạn. Đụng một cái rớt. Bên trái bên phải cũng như thế mà thôi, rất là dễ rớt ra và rớt ra. Nếu như chúng ta chưng một chỗ thì nó cũng sẽ không ảnh hưởng nhiều, nhưng khi chúng ta trong cái quá trình thao tác tạo tư thế action cho nó, chỉ cần đụng nhẹ một tí thôi là nó rớt ra, tạo một cảm giác rất là bực mình. Sau này, nếu như dòng Sword of Chogokin của Bandai có ra một cái mẫu ZG bất kỳ nào đó, thì có lẽ tôi sẽ tiếp tục
mua nó, tiếp tục theo đuổi nó. Clip đến đây là kết thúc. Các bạn có ý kiến gì về một sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau.